Xin chào mọi người, hôm nay tính ra là Tết đã đi qua được hơn 2 tuần. Nhiều người bảo ra riêng là hết Tết, nhưng với mình, chừng nào còn bánh chưng thì hương vị Tết vẫn còn quanh quẩn đâu đây. Tối nay, mình quyết định giải quyết nốt chiếc bánh chưng cuối cùng còn lại bằng cách hấp dẫn nhất, đó là rán giòn. Các bạn nhìn chiếc bánh chưng của mình xem, dù để tủ lạnh lâu rồi, nhưng màu xanh của nó vẫn rất mướt. Khi rán, mình sẽ để lửa vừa phải để lớp vỏ bên ngoài từ từ chuyển sang màu vàng giòn. Nhưng bên trong, gạo nếp vẫn phải giữ được độ dẻo, nhân đỗ và thịt mỡ tan chảy thì mới đúng điệu. Tiếng xèo xèo trên chảo thực sự là một loại âm thanh cực kỳ gây nghiện. Nó khiến mình quên đi hết mệt mỏi sau một ngày làm việc.
Bây giờ thì đĩa bánh của mình đã hoàn thành rồi. Ăn bánh chưng rán không thì hơi ngán, nên mình có chuẩn bị thêm một combo bất bại đi kèm. Đó là khoanh giò lụa hồng hào và xúc xích thơm lừng, kết hợp với miếng bánh chưng béo ngậy. Chỉ cần nhìn thôi là đã thấy đã cái bụng rồi. Và tất nhiên không thể thiếu một chút tương ớt cay nồng để cân bằng lại vị giác, giúp món ăn không bị ngấy. Mời cả nhà ăn tối cùng với mình nhé. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng mình trong bữa tối giải quyết bánh chưng hôm nay. Nếu bạn thấy đĩa bánh chưng rán này hấp dẫn, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ mình ra thêm nhiều video về những món ăn đời thường khác nhé. Còn tủ lạnh nhà các bạn thì sao? Đã diệt hết bánh chưng chưa? Hay vẫn còn đang mồ côi một góc? Hãy comment, chia sẻ cho mình biết với nhé.